Trắng nào? Trắng em 19 gì vậy? Em đi cặp, không em lấy cái bơn đó. Máy lên. Yeah. Đi. Biết thành thốn quá. Đúng rồi, đi ngang chân. Đúng rồi. Đi. Nó không nắng mà đi về rồi mà tụi chi nắng. Đập tàu chia rồi. Cam từ trời xuống sang được. Ai coi chạy không hôm qua đem ra nha. Ai chạy không mang ra đi. Tao lấy nước nha. Mình đi về nhà có ảnh ngồi. Phải không? Không chừng về nhà không có ảnh ngồi. Lên điện là không có ảnh chỉ về nhà. Đấy, ngon chưa? Chè tụi mày đó. Chưa? Cũng muốn ngăn rồi. Khó. Cái chuyện nó chẳng phải chơi rồi à. Lên chia. Có vào tay rồi, có ốm đi. Mới đi. Qua đi. Mày lên đi lẹ lên kia để diễn coi. Diễn à? Luyện phiên bản 2. Không luyện cái la cho. Thôi mà. Em biết xì được giống ai. Trời ơi, không được. Cái cầu đường dây lắm. Bạn đang mặc dụng cái này đi qua luôn. Đó mà, còn mình vẫn đi đường này mà. Đúng rồi. Trời làm tưởng là đi xuống đó. Trời hết hồn. Nó làm gì vậy? Nó hái trà hả?
bóc ra không? Này quay phi xong mà quay aga ăn nhá. Ngoài kìa. Đây cơ lăng ăn gà đây. Nè, ngon lắm. Dưa quá là tới đỉnh rồi. Bao nhiêu gian khó mà được chơi. Để uống để. Đi ra gọi uống để. Không ăn thôi rồi. Nên là nó thế nào chứ. Cũng còn ăn thì đông mất chỉ là bạn cho hai với. Hả? Bao à? Dạ. Nhìn đâu à? Phô đi. Đẹp quá. Ôi, cái cây kia đẹp nhờ. Có thời gian mình chạy ra đấy mà đu ấy, ngồi trên đấy. Khác hồ bà chụp. Đẹp quá. Mang hai con gà, hai con vịt ra đây ăn xong mới về nhá, mệt lắm rồi. Muốn thì chú làng manh tấu à. Cảm ơn.